Cây sứ màu hồng trong clip này có tên gọi là Good Lucky. Ban đầu cây tôi mua về trồng là ở dạng cây ghép, cây này trồng đã được khoảng 3 tháng. Đối với giống sứ này, tôi nhận thấy cây thường xuyên ra hoa thành những chùm lớn, mỗi chùm như vậy có đến cả chục bông hoa. Sứ Good Lucky có đường kính hoa trung bình là từ 5 đến 6 cm. Hoa có màu hồng cánh sen ở phần rìa của cánh hoa có màu đỏ hồng. Đồng thời cánh hoa giống như ren tạo điểm nhấn cho bông hoa. Mỗi bông hoa xứ như vậy có khoảng 3 lớp cánh hoa. 5 cánh ở ngoài rìa cùng xếp như cái đế tạo nền cho những bông hoa bên trên.